Okay, so our time is up right now. Let's get back to our lesson today, right? So now we continue with the listening comprehension, right? Now please get back to page number 68. Okay, I can see the listening section. So you're gonna listen to an interview with Mr. Adarsh Rashid Jolie. He's currently he's is the chief executive officer, like the CEO of the, and this company is a global money transfer company. Okay, like the business, right? This company is a kind of the company that provides the money transfer service. Like if you want to send money to your friends, to your business partners, or to your family members living in foreign countries, living abroad, right? And can you have these companies transfer money for you? Okay. Yeah, so you're gonna listen to the interview with him, and now for the first part interview, I would like to answer the following questions. So there are two questions for you. The first one is, how many countries does the company transfer money to? You see what the size, not the size, but what the scale of this business, right? Is it the scale of the clients? Like how many countries? See, does the company transfer money to? You can see what the scale of the business, right? And next one, number two, Dahashu has 4 types of people or organizations, right? What are they? So you have to identify the 4 types of people or organization that this company help transfer money for. Okay, you got it? Okay, yeah, that's good. Now, please go to track 2.2, listen on your own, and then find out the answer to the following question. Just note down the keywords as the answers to the question, so you don't have to type out everything. Yes, just find out how many countries, how many numbers, and 4 types of people, who are they? That's it. Rồi, cái phần này nghe thì em cũng tự nghe bên máy của em nha. Rồi, em đã download cái file về rồi đúng không? Bây giờ mình tự nghe, tự nói câu đáp án cho cô, và nhớ là không được xem script, và bạn chỉ có thể nghe tự lực của mình thôi nha. Còn khi nào mà không hiểu thì về nhà mình sẽ nghe lại, rồi mình lật script ra, mình tra từ vựng này nọ. Ok, còn ở đây mình nghe là cố gắng đừng có lật script ra, tại vì nếu em lật script ra để em tìm đáp án thì nó không còn listening comprehension nữa, nó là thành reading rồi. Em đọc cái phần script để em tìm đáp án, đúng không? Mình không có luyện nghe, cho nên đây cô muốn các bạn là tự nghe được bao nhiêu thì nghe nha. Ok, nhưng mà phải tự mình nghe. Ok, so there you go. Listen to track 2.2 and then note down the answers to the 2 questions here. And if you got the answers right, please type the answer in the chat box. Okay, there you go. Aduh, vậy mà mình không được cái tem nào. View vẫn đẹp. Em chỉ biết vậy thôi.
Nhiều Liên không biết là cái này gì hết, em có nhìn. Nói cho là bị quyền em. Okay, you got the answers right. Number one, the number of countries that the company helps to transfer money to. How many? Say what? Nearly 144. Okay, so that's the correct number, right? Nearly 144. You have no problems listening to this part, right? Yeah, you can see what this company helps people, help its clients transfer money to more than what 144 countries. You can see what the size, the scales of the company, right? So it can be considered as a international, right, a global company, right, that runs business right in different countries in the world. Next one, question number two. Does Shield house 4 types of people or organizations, and who are they? So we have what 4 groups of people here, 4 groups of clients. The first one, what, students. That's why business organizations, international organizations, and migrant workers, right? Migrant workers. I mean, what the people working in other countries, right? Like, what, I got the answer from Nam. It has a very clear explanations, right, for each answer for each group of clients here to say what the international organization, like World Bank and United Nations. That's very good, right? These are 2 examples of international organizations that these companies might work with. World Bank and United Nations, right? These are the very big international organizations in the world. And what else? Migrant worker. What is about migrant workers? So they are in Europe, right, other parts of the world, who want to send money back home, right, to their family. That's why. So migrant workers. So these are 4 groups of people, right? Students. Number 2, business organizations. Number 3, international organizations, and number 4, migrant workers, right? Migrant. So migrant, right? Migrant is a noun. It means the people moving to another country, or to work or to study, okay, or to live, for example. So migrant is coming from the verb migrate. Yeah, migrate. It means that to move, okay, from this country to another country. And for migrate, we have 2 other words, where we have immigrate and emigrate. Cô bổ sung thêm từ vựng ha, có từ này có liên quan cho mình phải nói vào để học thêm. Ok, migrant là cái từ chung, yes, để cái nghĩa là cái việc những cái người mà di cư hoặc là nhập cư, nói chung những cái người mà chuyển từ quốc gia này sang quốc gia khác, nó nói chung. Thì bây giờ em sẽ có cái chữ động từ của nó là migrate, ok, migrate. Nó có thể dùng dành cho động vật lẫn con người ha. Ví dụ con người thì mình di cư, mình đi từ nơi này sang nơi khác. Còn đối với động vật thì đối với những động vật mà sống theo gọi là kiểu như là những con có những loài chim ăn, ví dụ như mùa đông thì nó ở khu vực này, ở phương con không nhớ rõ, kiểu như là nó ở phương Bắc, rồi xong mùa xuân thì nó bay về phương Nam, kiểu vậy đó. Có những cái loài nó sống theo kiểu thời tiết như vậy, thì nó cũng mình có thể dùng động từ migrate dành cho animals luôn. Ok,
Và đối với migrate thì mình sẽ có hai cái động từ liên quan tới nó là immigrate and emigrate. Ok, thì hai chữ này ha, immigrate and emigrate, nhấn vào vòng 1 ha, immigrate and emigrate. Hơi khác phần phát âm chút xíu mình, immigrate and emigrate. So what does immigrate? It's related to what migrate, but you know what immigrate and emigrate, what does it mean? What is the difference between immigrate and emigrate? You know that? Do you know the difference between immigrate and emigrate? Okay, Trung Hiếu. Nó cô một cái là nhập cư, một cái là di cư, người nhập cư, người di cư. That's right. Okay, immigrate means that you are like you are Vietnamese. Okay, we are in Vietnam, and if a person from the U.S. right, he moves to Vietnam to live right, to live as a resident in Vietnam, right? So he's called what? He has immigrated to Vietnam. But emigrate means that you are Vietnamese, but now you move to what U.S. right to live, to become a U.S. Citizen. For example, it means that you have what immigrated, okay, emigrated. That's it. Thì thật ra cái immigrate và emigrate nó đều là migrate. Nhưng mà immigrate của mình tức là bây giờ mình người Việt Nam đúng không, mà một cái người nước ngoài á, từ Việt Nam vào Việt Nam sinh sống thì cái hành động đó mình gọi là immigrate, tức là nhập tức là đi vào, ok. Còn emigrate tức là mình là người Việt Nam ở đây đúng không, mà người Việt Nam rời Việt Nam để đi qua nước khác sinh sống. Ví dụ như hồi xưa mà sau chiến tranh mà sau 1975 thì rất nhiều người Việt Nam đã di cư sang Mỹ để theo chế độ gì đó, ok. Thì người Việt Nam rời Việt Nam để qua Mỹ sinh sống thì cái hành động đó gọi là emigrate, tức là di cư. Thì hai cái hành động này nó đều là migrate, tức là mình di chuyển từ quốc gia này sang quốc gia khác. Nhưng mà để xác định rõ hơn thì là immigrate như bạn nói, đó là immigrate tức là nhập và đi vào, đúng không? Còn emigrate tức là đi ra, tức là di cư sang quốc gia khác. Thực ra cũng là họ thôi, cũng là một người đó thôi. Nhưng mà ví dụ như một người Việt Nam sang Mỹ sống thì ở Việt Nam người đó được gọi là emigrant, là người di cư, đúng không? Thì mình sẽ có trong ngữ tương ứng đó là gì em? Emigrant. Thêm cái danh từ vào nhân câu 2 là cái người đi ra. Rồi thì còn ở Mỹ thì cũng là cái người đó, nhưng mà ở Mỹ thì người dân Mỹ sẽ gọi người đó gọi là người nhập cư, tức là immigrant. Em có hai từ ha. Rồi thì từ đây em cũng có quen với danh từ tương ứng đó là gì em? Danh từ tương ứng là emigration, tức là sự di cư, đúng không? Thì trên đây mình cũng có là immigration, tức là sự nhập cư. Rồi, thì có thêm một số từ ha. Rồi còn cái việc migrant, rồi migrate, rồi mình có là migration, đúng không? Cũng là cái việc di chuyển từ quốc gia này sang quốc gia khác. Đó. Đây mình có cái nhóm từ này là chung, là chỉ sự mình move, the action of moving from this country to another country. But to be more specific, okay, immigrate means that you move from another country to this country. But emigrate means, you move from this country to another country. That's it. Okay. So this is some more related vocabularies. Yes. Okay, it's just it's an expansion of vocabulary. I hope that note down some more vocabularies related to the word migration. Yes. Okay, so now let's move on. Okay, so you have got to know some information about this company, right? So again, this is Mr. Duley. He's currently running a global money transfer company, which helps 4 types of people and organizations, right, transfer money, right, to around 144 countries in the world. Okay? That is just some basic information about this company. And now we move on to the second part, where you're gonna listen to track 2.3, and then you note down the missing words for this interview, this part interview, right? So first of all, you have to have a look at the question number 1 to number 8, and then you identify the word form and the kind of information that you are going to fill in the blanks here. So number 1, on successful new business, have to do what? Have a what? So this is number 1. The first one, have a something. So we did a noun here for number 1. What? A noun beginning with
consonant. Để ý ha, khi mình làm những dạng này là mình phải đọc qua cái note và mình xác định cho cô hai chuyện. Một á, là cái chỗ đó mình còn cái loại từ gì, danh từ, tính từ, động từ, dựa vào những cái từ xung quanh, dựa vào cái kiến thức ngữ pháp của mình để xác định chỗ đó là còn loại từ gì. Cái thứ hai là mình dự đoán coi là cái loại thông tin đó là gì, nó là số liệu hay là nó là một cái về nơi chốn, ok, hay là về thời gian, ok, hay là một cái vấn đề gì đó. Thì ở đây của mình là có cái cụm động từ là have or what, có một cái gì đó, đúng là mình còn một danh từ ở đây. Number 2 the same, right? Number 2, yes. Know how they are going to do something, that vision. So going to do something, we need a verb here. And number 3, we need a verb. What do you do with the vision? A keyword, right? To do something, verb. Number 4, motivate there. Motivate what? So we have the keyword like motivate there. So with a noun here, that indicates a person or a group of people. For example, motivate là kiểu như là dạng khuyến khích cái gì đó thì chắc chắn danh từ để chỉ người, đúng không nè? Đó là những cái mình dự đoán trước ha. Keep the customer. Okay, so the structure here is keep the customer. How? So number 5, we need an adjective. Dựa vào kiến thức ngữ pháp thì mình đoán cái này sẽ là một cái tính từ, đúng không? Khiến cho hay giữ cho khách hàng của họ phải như thế nào đó, ok, hoặc là một cái verb in. Theo ngữ pháp thì mình một là verb in hay là một cái tính từ ở đây. Yes, keep the customers. How? Okay. Maintain their what with the customer. Maintain their what? Duy trì cái gì đó, đúng không? Mình có keywords của mình là maintain là there, chắc chắn là một danh từ with the customers. Okay. Number 7, make sure that the customers are happy with their what? Keyword, we have what? Happy with their what? So we need another noun here. Manage the difference between the income and their what? So we have keyword, the difference between what income and something, we need another noun here, okay? So after you identify the what, the kind of information, the type of information, and the work form here, now let's get back to what the track number 2.3. Listen carefully and note down the missing words. Yes. Now, there you go, everyone. Unit 7, New Business, Track 4. What advice would you give to anyone starting their own business? I hope they've got lots of energy. I think it is difficult and quite hard work and needs a significant level of commitment. I think it's really, really important to make sure you understand the marketplace and who your customers are going to be.
and how you differentiate yourself or make yourself different from any of your competitors in that marketplace. People will only go to you and buy your product or your service if they feel it is added value, and how you differentiate yourself or make yourself different from any of your competitors in that marketplace. People will only go to you and buy your product or your service if they feel it is added value over and above what they can get elsewhere, or something they can't get elsewhere. So for me, understanding the market and the customer is absolutely critical to the success of a business. The other key thing is that you've got sufficient cash. Things will generally not go quite to plan, and it's really important that you've got access to enough cash. Okay, you've got the answers, right? Number one, all successful business, right? New business have to. So this is the some characteristics, right? That describe, you know what, successful new business, right? So if you want to have a successful new business, you need to follow, right, the advice here. So number one, I have a plan. Yeah. So yeah, whatever you do, you need a plan, right? If you want to make it successful, right? You want to succeed, right? So you need to make a plan, and when you make a plan, you can predict a lot of things, like you can predict what will happen in the future, and you can prepare some solution to deal with the arising problems. Yeah. Okay, so we have a plan. Okay, and then we need to have what vision. Yeah, what is my vision here? Like vision, like, you know, imagination. Yeah, you have to predict, you have to guess what's gonna happen in the future, and what would you like to be in the future. So you need to have a vision. Yeah, how things are like in the future. So have a plan, have a vision, and what else? Know how they are going to what that vision. So next one, reach that vision. So reach, like, you know what, you are able to realize that vision, yeah, to make it come true. To reach that vision là kiểu như là gì, em có thể thực hiện được cái tầm nhìn đó. Cái vision là cái tầm nhìn trong tương lai. Em sẽ biết là trong tương lai doanh nghiệp của mình nó sẽ muốn doanh nghiệp của mình như thế nào, đúng không? Mình vẽ ra một cái bức tranh, một cái viễn cảnh trong tương lai. Perspective, you know what, future, perspective future, right? That this is the vision, and you need to know, okay, how you're going to reach that vision, to realize your dream, to make your plan come true. That's it. So reach that vision. Yes. Thì khi em học từ vựng, em học luôn nguyên cụm dùng câu là reach that vision, là hiện thực được cái việc làm được hay là thực hiện được cái tham vọng đó, cái tầm nhìn đó. Okay, yes. Our next one, number 4, motivate you know what, their staff. Yeah, that's right, employees or staff, right? So motivate their staff, right? You need to know how to motivate your staff. You know that it's easy for you to manage finance and manage, you know what, things like finance, right, or capital, or, you know, resources, but it's very challenging for you to manage people. Yeah, so you know what, human resources management is very tough, it's very difficult, right? Yeah, because there are a lot of problems, right, arising when you deal with people. You know what, when you work with people, even though it's a small scale company, a company of 10 people, and these 10 people, you know what, come from different backgrounds, different backgrounds, by different behaviors, different attitudes, okay, and how you put them together to work for you effectively, right? That is important, right? So you need to know how to motivate people, right? How to inspire them, right? To make them work for you, okay? To make significant contribution to your business. That's very important. Motivate the staff, okay? Keep the customer what? Keep the customer, you know what, loyal. Yeah, so we did an adjective, you want loyal. Loyal, like, you know what, you stick to the company. Okay, so like once your customer come to you, when the customer come to you to buy your product, and then you need to make them come back for more. Okay, you need to know how to retain customer. You keep the customer loyal. So I have another word for you, right? Keep customers loyal. Yeah, so we have another verb which is what? Retain. You need to know how to retain your customers. Yes. Thì đây mình có là keep customer loyal, giữ cho khách hàng trung thành. Trung thành tức là sao?
You need to know how to retain customer. Có cái động từ đó là retain. Retain đây cũng là lâu lại, lưu giữ lại, níu chân lại. Ok. Nó dùng rất là nhiều tình huống khác nhau ha. Trong cái tình huống này mình đi với danh từ customer, nó có nghĩa là gì? Em giữ chân khách hàng. Em giữ chân khách hàng tức là em làm cho khách hàng phải trung thành với cái nhãn hiệu của mình hay là với sản phẩm của mình, đúng không? Họ đến một lần nhưng mà lần sau họ sẽ đến nữa, kiểu vậy, chứ không phải mua một lần rồi bỏ chạy luôn, đúng không nè? Ngoài ra chữ retain này còn có thể dùng với danh từ là memories, ký ức, đúng không? Retain memories cũng là lưu giữ ký ức. Ok. Thì nói chung là tùy vào những cái danh từ có thể đi được chung với nó có những cái nghĩa hơi khác nhau chút xíu. Thì đây là giữ chân khách hàng, ok, khiến cho khách hàng trung thành với mình. Còn ngoài ra retain nó còn có nghĩa là lưu giữ ký ức. Okay. Thì mình có thể paraphrase ra keep your customer, or the customer loyal, you can say retain your customer. Yeah, retain. Okay, next one we have number 6, maintain their relationship with the customer. That's right. You need to keep customer loyal. You need to maintain the good relationship with your customer. How? You can see a lot of examples right now. There are a lot of brands that create a Facebook fan page. Okay, this is the place where customer can get access to, right, to post their concerns, to give some comments on the products. Okay, and then through this channel, right, the brands or the company can get in touch with the customer, right, and build relationship and maintain relationship with them. Okay, so it's very important to build customer loyalty by maintaining a good relationship with the customer. Okay, yeah, if they're happy with your products, they will continue to buy your product in the future. That's it. Duy trì cái mối quan hệ với khách hàng bằng cách gì em? Liên lạc thường xuyên liên lạc, mình tương tác với khách hàng để tìm hiểu cái nhu cầu của họ. Okay, so this is one of the key factor leading to a successful new business. Okay, maintain their relationship with their customers. Yes. Next one, number 7, make sure that the customer are happy with their services. That's right, with their services, right? This is the service company, right, providing money transfer service. Yeah, so make sure that customers are happy, are satisfied with the services. Okay, but even sometimes they have some problems, right? Or even sometimes customers are not happy with their service, right? You need to give solutions. Yes. Okay, so next one, number 8, manage the difference between what their income and their costs are their expenditure. So I noticed that some of you say cost, some of you say expenditure, but actually they are the same. So cost or expenditure means that the amount of money that you have to pay for something. Yeah, so income and cost or expenditure. You understand what I mean? Yes. Like you have to, this is the amount of money that you have to pay for something. Like if you want to run your business, right? If you run your business, you have to pay for a lot of things. Like you pay for the rent, you pay for the equipment, you pay for labor, for example. So this is the cost, là những chi phí, là cái tiền em bỏ ra để em trả cho cái gì đó. Ví dụ trả cho nhân công nè, lao động làm việc cho em, trả cho cái trang thiết bị nè, đúng không? Trả cho tiền thuê nhà, tiền thuê văn phòng, ví dụ vậy. Tất cả cái đó gọi là gì em? Cost or expenditure. And then income, what does it mean? The profit. Okay, so you need to manage the difference between the income and then the cost. Okay, and you always manage, the income here must be higher than the cost, and then you can make profit. Yeah, cái income của em tức là cái thu nhập, cái lợi nhuận của em phải luôn cao hơn so với cái chi phí bỏ ra thì cái doanh nghiệp em mới duy trì được, đúng không nè? Okay, so you need to manage the difference, right? The positive difference between income, I mean the revenue or the profit that you make, and then the cost that you have to pay for, running the business. That's it. Okay, so these are the pieces of advice of given by Mr. Joller if you want to run a successful new business. Okay. All right, and now next we'll move on to another part. Okay, so this is another interview, another talk with Susan Barat. Okay, she's the CEO of Nature's Way Foods. Right. So if in English module number 1, I'm pretty sure that you listen to this woman one more previously, right? So she is the CEO of Nature's Way Foods. Okay. Thì học phần 1 thì chắc là em đã có nghe cô này một lần rồi, đúng không? Cô là CEO của công ty Nature's Way Foods. Không nhớ, không biết là bài số mấy đó, nhưng mà có nghe cô này một lần rồi. So now for this part, we listen to Miss Susan Barat again, and she's the CEO of Nature's Way Foods. She's gonna talk about the advice she would give to anyone who would like to start their own business. All right, this is another piece of advice, right, given by Susan Barat. Okay, and you are required to listen and complete this is the extract from the outer script. Okay,
For first of all, you have a look at number 1 to number 8, and you also read it, the information that you're going to fill in the blanks here. Number 1, I hope you got lots of what. Okay, so we did a noun here, lots of something, noun. Okay, lots of what. I think it's difficult and quite hard. Okay, what here is quite difficult and hard, quite hard. What? And these are different level of commitment. So for number 2, we need a noun, quite hard. What? Difficult. What? And this a significant level of commitment. I think it's really, really important to make sure that you understand the what. So we need a noun, understand what, and who your customers are going to be, and how you differentiate yourself. Differentiate, what does it mean? You make yourself different. Yeah, this is a verb, right? Differentiate means that you make yourself different from others. You make you stand out from the crowd. You make you outstanding. Yeah. So differentiate yourself and make yourself different from any of your in that marketplace. So make yourself different from what? Any of your what? Number 4, we need a noun in that marketplace. People will only go to you and buy your what. So we need a noun. Buy your what. And your service, if they feel it is added what. So we need a noun here. Added. Alright. Added what. So we need a noun for number 6. Over and above what they can get elsewhere, and something they can get elsewhere. They can get out. Sorry, something that they can get elsewhere. So for me, understanding the market and the what. So we have understanding number 1 and the market and something. We need a noun here for number 7. It's absolutely critical to me. Critical, what does it mean? Very important, right? Absolutely important to the success of the business, right? So critical means very important, very essential, very necessary. The other key thing is that you got sufficient what. So here number 8, we need a noun. Sufficient. Sufficient means you know what, enough. Đây có rất nhiều tính từ em ha. Cô nói ra cho các bạn để cho từ mới và từ đồng nghĩa. First one, we have what? Critical. When you say something which is critical, it means, you know, very important. Cái điều gì đó rất là quan trọng ha. Gọi là cốt lõi và rất là quan trọng. And then we have what? Sufficient. Yeah, the adjective, right, and the opposite is what? The insufficient. Từ đồng nghĩa và sorry, từ trái nghĩa ha. Insufficient. Em chỉ còn thêm cho cô cái tiền tố là in thôi, nó sẽ thành là tính từ trái nghĩa liền. Insufficient đây là đủ ha. Enough. Yeah, insufficient của mình là thiếu hụt. Yes. Mình có thêm từ trái nghĩa. Yeah. Antonyms. Okay, so the other key thing is that you got sufficient what. We need a noun here. Yeah, enough what. Okay, now let's listen to what track 2.4, and then you note down the missing words for this extract. Okay, there you go. Hiện tại là 4 em ơi, vì ra được 6 lại là 4. Sao 5 là chứ?
chứ vậy lấy mà mỗi tuần có 5 điểm đều như thế này là cuộc gì cũng có. Nói 13 4 buổi mà. Con mắt mình phải làm cái test của cái ấy. Cái cho đó đó. Kéo cho mình chơi. Ui win rồi. Nó còn phải làm gì hết. Win 100 đồng về tiền. Nó còn phải làm gì. Chủ quan. Okay, number one, say what energy, right? All of you choose energy. I hope they've got lots of energy. Yes, like a startuper, right? So they need to be energetic. They need to have a lot of energy, right? Because they're gonna deal with multitasking. They will be responsible for a lot of things, so they need to be energetic and enthusiastic, right? So number one, energy, right? I think it's difficult and quite hard work. Yeah, that's right. So running your own business is not the easy job, right? At all. So you have to be prepared for that, right? It's a difficult and quite hard job. Work. Then number two, work. And this significant level of commitment. What is a commitment? Commitment means that once you decide to do something, and you have to stick yourself right to that job. For example, commitment, like a promise to do something, a promise to contribute, to sacrifice yourself, right, to do something, or a promise, right, to devote yourself to do something. Một cái lời hứa, một cái cam kết mà em còn phải là cống hiến hết sức mình cho việc đó, tức là một khi em đã quyết định làm, em làm tới cùng và em phải làm cái chuyện đó, thì đó gọi là commitment, tức là sự cam kết, sự ràng buộc. Okay, and this is a significant level of commitment. I think it's really important to make sure that you understand what number three, marketplace. Yeah, that's right. To understand the marketplace, right? Like where you're gonna sell your product. You need to understand the marketplace. You need to know the characteristics of that market. Okay, by investigating the customer behaviors or customer insight. Okay, you have to investigate a lot of things like who you're gonna sell the product. Okay, and customer shopping habits. Okay, and then what else? The customer insights, right? Customer information like their income or their genders or their behaviors, something like that. Thì mình phải tìm hiểu thị trường em ha. Thì tìm hiểu thị trường bao gồm tìm hiểu khách hàng và tìm hiểu cả cái đặc tính của thị trường nó như thế nào, cái thói quen mua sắm của người mua hàng như thế nào. Okay, you need to be knowledgeable about the marketplace, yeah. And who your customer are gonna be, and how you differentiate yourself and make yourself different from any of your competitors. That's why number four, competitors in that marketplace. Like last time I told you the expression like saturated market.
Like if you want to jump in, if you want to join in the saturated market, right, there's little chance for you to become successful. If you want to be successful in a saturated market, you need to be different, you need to be outstanding, okay? You need to come up with new concept and provide customer with excellent service, okay? And in that case, by this way, you can become successful, okay? If not, right, are you gonna fail? That's it. The differentiate yourself, right? Okay. Thì như hôm trước cô đã nói em là nếu mà em muốn vào một cái thị trường mà đã bão hòa rồi, đúng không? Một cái thị trường mà đã gần như là các miếng bánh nó đã chia tất cả đủ cái công ty rồi. Ví dụ như là em muốn vào ngành ngành F&B đi, đúng không? Ok, ngành F&B chẳng hạn đi ha, F&B, food and beverage, đúng không? Ngành F&B đó viết tắt của food and beverage, nó ngành ăn uống á. Ăn là food và beverage đây cũng là cái loại thức uống, ok. Mình có thể gọi là drinks cũng được, nhưng mà danh từ nó là beverage, có nghĩa là cái loại đồ uống bao gồm đồ có cồn và cái loại soft drinks. Uống nói chung á, về nước giải khát, rồi nước ngọt, rồi nước có cồn, nói chung là gọi là beverage. Thì cái thị trường này đó có thể một số nơi đã bão hòa rồi, và em muốn vào thì em phải thực sự khác biệt, đúng không? Ok. So differentiate yourself, right? It means that you need to make yourself different from what any of your competitors. Yes, competitors. That's right. Number 5, people will only go to you and buy your products. That's right, and or your service if they feel it is added. What's it? Value over and above they can get elsewhere. I mean that you need to provide them with excellent service. Okay, the service they cannot get elsewhere. Okay, or something they can get elsewhere. Okay. Tức là cái giá trị mà em mang lại, cái dịch vụ của em và cái sản phẩm em mang lại nó phải với em, nó phải có giá trị hơn so với những gì họ có thể tìm thấy nơi khác. Ví dụ như là em đưa ra cái đồ uống A này, thì đồ uống A của em nó phải ngon hơn của Highland Coffee hay là của Coffee House, đúng không nè? Ví dụ vậy, ví dụ em biết sản phẩm đối thủ chính của em trong cái ngành cà phê đi ha, các quán cà phê ở Sài Gòn đi, và các ông lớn ở Sài Gòn có thể như là Phúc Long hoặc là Coffee House hoặc là Highland Coffee. Đây là 3 cái chuỗi cửa hàng cà phê lớn nhất ở Sài Gòn, ok. Thì ví dụ em muốn nhảy vào cái ngành này mà muốn cạnh tranh với 3 ông này, thì cái sản phẩm em đem ra là phải có chất lượng và có giá trị, nó phải hơn 3 cái ông này, hoặc là em phải mang lại một cái sản phẩm nào đó mà 3 ông này không có, something that they can get elsewhere. Đó là cái sản phẩm của em nó là gì? Unique, duy nhất mà khách hàng không thể tìm kiếm ở đâu cả. Đó, đây là hai cái tips, đúng không nào? So people will only go to you and buy your product or your service if they feel it is added value over or above what they can get elsewhere, or something they cannot get elsewhere. That's it. So for me, understand the market and the customer. That's why number 7, the customer, right, is absolutely critical or important to success of the business. The other key thing is that you've got sufficient cash. Cash here means, you know what, money or capital. You need to have money, right, to run your business, to do what is necessary for your business. Okay, without money, nothing is impossible. And without money, it's quite impossible to do anything. That's it. Okay, so you have listened to, you know what, 2 interviews. Right, one is about what Mr. Julie, and the second one is with, you know, Miss Susan Barat. And these 2 people, right, have given us, you know, some useful pieces of information, pieces of advice, right, about how to run a successful business, how to start up a business successfully. Okay, I hope that you can get something, right.